Chào mấy bạn, hôm nay á, mình nấu món bún bò Quế ha mấy bạn. Nước sôi thì mình sẽ bỏ khoảng một muỗng lưng muối vô trong cái nồi này nè. Mình sẽ trụng thịt nha, bỏ khoảng một muỗng giấm. Bây giờ trước hết thì mình thả cái cục bò bắp này nha mấy bạn, bỏ vô mình trụng nha, cho nó cái máu nó ra hết. Mình bỏ vô đây mình trụng sơ nè. Rồi xong cái mình vớt ra cái thau, thả cái cục thịt bò bò bắp mà có xương vô. Đây là xương bò nha mấy bạn, thả vô đây. Mà nó sôi lên á thì bạn mới vớt nó ra. Thì bây giờ nó sôi lên á, nó sôi lên nó ra cái mấy cái máu dơ rồi, bạn vớt nó ra. Bây giờ cái mình mới thả cái dĩ xương vô, xương ống heo nè, cái này mới là máu nhiều. Mình phải để cho nó sôi lên, sôi sùng sục lên để ra hết mấy cái máu dơ thì mình mới đem đi vớt ra. Ok, bây giờ á, sau khi mình vớt ra rồi nè, cái mình đem đi rửa nước lạnh rồi mấy bạn. Mình rửa cho hết mấy cái máu dơ ra nè. Mình rửa xong rồi mình đổ cái nước này bỏ đi, mình rửa thêm một lần nữa nha, để cho nước nó trong. Đó, xong rồi. Ok, rồi bây giờ cái thau này mình để đi vớt cái xương heo ra mình rửa nữa. Cái cục bò bắp này nè, mình cắt nó ra, mình cắt nó ra làm đôi khi nó bự quá. Đó, cái này là bò bắp nè các bạn. Đó, thì mình mới thả vô cái nồi. Ok, bây giờ sau khi mình rửa cái xương bò xong rồi mình thả vô cái nồi nước sôi bên đây, thả vô hết. Rồi mình sẽ cho một muỗng lưng muối, cho hai muỗng canh đường. Bạn cho khoảng 2 cục đường rock sugar nè, nhỏ nè, 2 cục nhỏ thôi, mình cho cái nước nó đậm đà. Nhà bạn nào mà thích ăn bột ngọt thì cho khoảng một muỗng lưng teaspoon bột ngọt. Ok, nếu mà bạn thích ăn bột ngọt thì cái xương nó ra cái nước nó sẽ ngọt, nó đậm đà. Nếu mà bạn bỏ, bây giờ thì cái xương heo này mình đã luộc nó ra hết nước dơ nè, mình vớt nó ra cái thau nè. Rồi sau khi mình vớt cái xương heo ra cái thau nè, mình đổ nước lạnh nha mấy bạn, rửa từng cục xương cho cái máu xương nó dơ đó, rửa cho nó sạch ra. Mình nấu cái xương á thì cái nước nó ra nó rất là ngọt mà nó ngon. Đó, mình đổ ra hết, đổ cái nước này ra, rửa lại nữa. Đó, mình rửa ra mình thấy cái nước nó trong á là được. Mình rửa thêm một lần nữa, cái đó cũng còn hơi dơ. Đó, bây giờ là nó sạch rồi đó. Mình rửa cái xương heo xong rồi mình cũng thả xương heo vô luôn ha. Mình sẽ thả cái khóm á, thì nó sẽ làm cho cái nước nó ngọt mà cái thịt bò đó, bò bắp á nó mau chín. Đó, mình thả khoảng nửa trái khóm đó mấy bạn, cho khoảng 3 miếng gừng bự giống vậy nè. Đó, một củ gừng mình xắt ra làm thành 3. Mình muốn thả cho nó 2 củ hành tây bự để cho nó ra cái nước nó ngọt thơm. Nhà mình xả thì ở ngoài sân nhà mình nên mình sẽ cắt vô rồi mình lấy luôn cái lá này nè, mình thả vô cái nước cho nó thơm. Đó, mình xắt cái xả ra, cái xả cộng đó mình cắt ra, mình xắt ra nhỏ nè mấy bạn. Đó, còn lại cái cọng này mà thả hết vô, mấy bạn cứ thả vô cái đó là nấu cái nước nó rất là thơm, mà cái bún bò Huế nó rất là ngon. Mà mình bỏ cái thịt trong đây, cái bò bắp đó thì nó thấm với cái nước xương đồ nó ra ngọt đó, với cái sả với cái đồ nè, là cái thịt mình nó đậm đà. Đó, bây giờ thì mình cho thêm nửa muỗng muối. Khi mình cho nửa muỗng muối thì bạn phải cho thêm, cứ nửa muỗng muối thì bạn cho một muỗng đường. Đó là nó ngon rồi. Cho nó sôi lên thì mình vặn lửa nhỏ lại, mình vớt bọt. Thì canh khoảng 2 tiếng rưỡi thì mình sẽ vớt cái bò bắp ra. Cái này mình đi trụng cái gân bò nha mấy bạn, rồi mình trụng cái giò heo. Mình cũng cho một muỗng muối lưng, một muỗng giấm. Bây giờ cái mình thả cái gân vô nè. Ok, nó sôi lên đó thì mình sẽ vớt cái gân bò ra, mình đem đi rửa. Ok, rồi bây giờ mình mới đem đi rửa cái gân bò. Mà cái nước đó nó còn lại đó, mình sẽ bỏ thêm một muỗng giấm nữa nha mấy bạn.
để mình trụng cái giò heo với cái móng heo. Bây giờ thì cái nước này nó sôi sẵn đây đó, mình không cần phải nấu cái nồi nước khác nữa, mình bỏ hết cái móng heo với giò heo vô, mình trộn cho nó ra hết mấy cái máu dơ, cái xương. Ok, bây giờ đó nước nó sôi, mình để một hơi nè, nó ra hết mấy cái máu rồi đó. Bây giờ mình mới vớt ra đi rửa nè mấy bạn. Sau khi mình trộn cái giò heo nè, giò heo móng heo á, mình vớt ra, mình cạo vậy nè mấy bạn. Rồi rửa lại, khi rửa 2-3 nước lại nha mấy bạn, rửa cho nó sạch thật sạch. Okay. Nước sôi, bạn cho một muỗng đường, nửa muỗng muối, thả cái gân bò vô, thả cái cọng sả vô, thả một cái củ hành vô, thả một miếng khóm vô để cho nó mau mềm cái gân. Rồi bạn sẽ thả luôn cái giò heo chung bên đây, lấy cái nước này cái mình vớt ra hết, rồi mai cái nồi đó mình vớt bò bắp ra nó cạn thì mình đổ thêm cái nước này là cũng có nước ngọt. Đầy quá thì mình có mấy cái móng heo này đó, mình lấy vô cái nồi này nó chưa có đầy nè, mình thả nó vô trong đây đi, tại vì cái móng heo thì nấu ra cho nó ngọt cái nước đó. Cái móng heo nó có cái gần gần, nó có cái gần sụm sụm đó mấy bạn, ăn nó ngon lắm đó. Rồi vậy là nó sôi lên, các bạn vặn lửa vừa vừa. Sau 1 tiếng đồng hồ, bạn lấy cái chiếc đũa, bạn xăm vô cái da heo nè, mà nó đi qua lũng qua đó là bạn biết nó chín, thì bạn vớt nó ra đó. Nếu mà nó còn cứng á, có nghĩa là nó chưa chín, còn mà bạn xăm mà nó qua lũng á là nó chín rồi. Vớt ra xong mình rửa sơ cái nước lạnh lại để cho nó đừng có đen, rồi mình bỏ vô trong cái hộp, rồi mình bỏ vô tủ lạnh. Còn cái găng á, thì bạn để đó, cái găng phải hầm tới 3 tiếng lần. Sau 2 tiếng rưỡi đồng hồ, mình vớt cái cục thịt bò bắp ra, tại mình để mà nó chín quá đó mấy bạn, là nó dừ ra nó cũng ngon. Này mình nấu bún bò Huế nó mới ngon nè. Cái này là bí quyết, mình bắt cái nồi nước sôi, nồi đó hơi bự thì mình nấu chắc 3 muỗng đi, tại vì nó lớn đó. Bạn bỏ vô đây, bạn nấu cho nó sôi lên, bạn quậy nấu cho nó sôi lên, rồi bạn để đó, tắt lửa nóng, bạn chỉ lấy cái nước trong của cái này thôi. Mấy cái cặn đồ bạn bỏ đi. Bây giờ mình chỉ với bạn cách luộc huyết nha. Mình mua huyết tươi, nồi nước sôi mình bỏ 1 muỗng đường vô, cho nửa muỗng teaspoon muối vô. Cái huyết vô giống như nào mấy bạn, mình không thích cái huyết mua luộc sẵn, nó không có ngon, mình mua huyết tươi. Rồi các bạn để cho nó sôi lên, dặn lửa riu riu rồi đó. Mình xào cái gia vị bún bò Huế để bỏ vô cái nồi nha mấy bạn. Đây nè, này là sả ớt mình xay sẵn ra, tỏi mình cũng xay ra, nếu mà bạn không có đồ xay thì bằm ra. Hành hương 2 củ, tỏi 2 củ, còn sả thì khoảng 2 cốc sả nhiều thì nó thơm, với ớt. Rồi bạn bỏ tỏi vô, bỏ hành vô xào, xả bỏ vô luôn, xào cho nó vàng lên nha. Cái nồi vịt bên đó đó, hồi nãy mình đã nấu cái nước mắm ruốc nè đó. Mấy bạn thấy nãy cái nồi mắm ruốc mình nấu rồi xăng á, đặng tỷ nó hôi nhà, mình nóng rồi mình mới múc bỏ vô. Tại vì bạn múc mắm ruốc vô á thì dưới đó cát lắm, mình chỉ nóng lấy cái nước trong thôi thì cái nồi bún bò Huế nó mới thơm. Bỏ vô khoảng 3 giá ăn canh bự này nè đó, mắm ruốc đó, bỏ cái đó vô. Em đang áp cho bạn bỏ cái đó vô. Mình có cái cốt bún bò Huế quốc Việt nha mấy bạn, bỏ vô 1 muỗng, 2 muỗng, 3 muỗng, 4 muỗng cốt bún bò Huế bỏ vô là nó ngon, rất là ngon. Là cái nồi súp của bạn thấy cái nước nè, nó trong veo mà nó thơm phức à. Cái này là mình đã hầm từ hồi tối, cái xương đồ là mình show cho mấy bạn thấy đó. Rồi bây giờ mình xào gia vị mình bỏ vô. Cái gia vị mình xào cái sả với tỏi này cho vàng lên. Các bạn đã thấy cái nồi bún bò Huế bắt đầu nó sẽ có cái màu, nó có cái màu đỏ của bún bò Huế. Để mình xào cái này mình bỏ vô thêm nữa thì cái nồi á nó rất là thơm, cái nước nó rất là ngon.
khoảng nửa muỗng muối, muỗng teaspoon muối rưới đều lên cho nó có cái vị mặn mặn ngọt ngọt. Bỏ một muỗng teaspoon đường, bạn xào lên. Rồi cái nồi bên đây bạn cũng làm giống y như vậy. Cái nồi này là mình luộc gân với giò heo hồi tối hôm qua, mình cũng làm giống y như vậy đó. Mình cũng bỏ gia vị vô, rồi bạn thả cái một cục bò bắp mà bạn đã vớt hồi tối bỏ tủ lạnh á, mà thả vô cho nó thấm cái nước mình đã nêm nếm trong đây rồi, mình thả cái gân vô đây cho nó thấm, rồi lát nữa mình vớt ra mình cắt, thì khi mình ăn á, cái miếng thịt nó thấm rất là ngon. Bây giờ mình bỏ ớt màu vô nha, một muỗng teaspoon ớt màu, gia vị bún bò Huế. Đừng có bỏ nhiều quá thì nó nghe cái mùi hôi của ấy lắm, cái nồi nó cũng không có ngon. Bạn bỏ 3 muỗng teaspoon dùng nha mấy bạn xào lên. Ok, sau khi bạn xào nó là thấy nó bốc mùi thơm rồi, bạn tắt lửa đi, bạn mới bắt đầu múc bỏ vô trong cái nồi, bỏ vô 5 muỗng thôi. Còn cái này bạn để on the side. Cái nồi bên đây bạn cũng bỏ giống y như vậy luôn, cũng bỏ 2-3 muỗng vô cái nồi súp bên đó, đó là mình đó. Bây giờ bạn thấy cái nồi bún bò Huế nó đã có cái màu ngon rồi, thấy không? Bạn nhìn cái nước nè, cái nước bún bò Huế nè, nó có xả nè, đó, nó trong ghê chưa. Bạn mới bắt đầu nêm nếm đường, muối, nước mắm cho nó vừa cái khẩu vị. Mình nếm thử miếng nước trước, mình thấy không đủ cay đó thì mình cho thêm cái bột ớt này, cho thêm 1 muỗng nữa nếu mà nó chưa có đủ cái mùi cay đậm đà. Nêm nếm nha, 1 teaspoon muối. Cái nồi này bự quá nên mình cũng không có liều lượng gì biết, mình chỉ nếm cho nó vừa cái khẩu vị nữa các bạn. Nếm nãy mình thấy nó còn hơi lạc, mình sẽ cho đó 1 muỗng ăn canh giá bự nước mắm này nè. Mình sẽ cho cái mắm ruốc hồi nãy mình nấu còn nè, cho thêm 1 giá nữa đó. Bây giờ là mình thấy nó ngon rồi đó. Ok, bây giờ mình đã xong hết rồi nè nha mấy bạn. Mình làm một tô bún bò Huế cho mấy bạn coi ha. Bỏ mấy cỡ cộng hành tây, bỏ chút ngò, chút hành, cho mấy miếng thịt bò bắp, gân bò nè mấy bạn, ngon lắm nè mấy bạn. Gân bò 2 muỗng chả, một cái cục huyết mình đã luộc làm sẵn hết. Ok, rồi bạn cho chút xíu xả ớt mình xào rồi đó. Bây giờ mình đem qua mình chan nước cho mấy bạn coi ha. Ok, bây giờ thì mình múc nè, ở bên cái nồi này mình đã thả giò heo vô đây cho nó thấm đó. Mình gắp lên một cái cục giò heo, mình bỏ vô trong cái tô này ha. Chan nước bún bò Huế đó, các bạn thấy không, cái nước nè nó trong veo rất là ngon đó. Ok, bây giờ mình đã làm một tô bún bò Huế nè mấy bạn, mình ăn cho mấy bạn coi nha. Có một cái dĩa rau ha, mình có đủ thứ rau nè. Hôm qua mình làm cái dĩa rau bự lắm đó. Giá ha, rau muống á, có rau muống hả bạn, mà cái này mình bào thêm cái rau cần đó, nhà mình thích cần á, ăn nó non hơn nếu mà rau muống nó già đó. Miếng gân bò nè, nó thấm vô cái nước bún bò Huế các bạn, nó ngon, nó mềm mà nó vừa chín tới, nó ngon lắm. Cái huyết này á, sau khi mình luộc riêng rồi mình thả vô cái nồi nhỏ, cái nước nhỏ, nồi bên cạnh có bún bò Huế cho nó thấm cái nước. Nó thấm cái nước bún bò Huế rất là ngon. Cái bò bắp cũng vậy nữa, nó rất là vừa ăn mà ngon. Ngon lắm mấy bạn. Giò heo rồi, đây là giò heo nè đó, cắn ngon quá ngon. Con miếng bò bắp nè, mình sắp miếng mỏng nhỏ nhỏ cho nó dễ ăn, mình gấp chung với cái miếng bún đó, bỏ vô đây. Có rau kinh giới, rau tí tô, ăn nó mới là với thịt cho nó đỡ ngán đó. Tại cái này rất là có nhiều chất thịt, trong đây nước rất là ngọt ngon mấy bạn. Ok, chúc mấy bạn may mắn nha. Khi nào mà mấy bạn nấu
Có gì thắc mắc thì mấy bạn cứ gửi về